Đây đường không đi nổi. Rơi ngày hôm nay nữa thôi, ngày mai là tuyết không có rơi nữa, nhưng mà vẫn âm buổi đêm 12, 13 độ thì tuyết nó không tan. Nên là thời tiết vẫn lạnh lắm. Ngày xưa cũng có một đợt tuyết như thế này nhỉ, cách đây chắc phải mười mấy năm rồi, hơn 10 năm rồi. Dạ, lần này là thấy lần thứ hai, mà lần này lạnh hơn lần trước. Lần trước ô tô còn đi nổi, lần này như này đông băng, tuyết dày như này không dám lái ô tô đâu. Lần ba là sợ. Dạ. Tuyết nó che hết rồi, xe đâu có cảm nhận được cái gì nữa. Đường chính thì nó còn gạt tuyết. Lần trong đời thời tiết này Lan, nhưng mà lần trước nó không có nhiều như lần này. Lần này nhiều. Thì sáng nay em cũng đi siêu thị, nhưng mà em dắt xe để em đựng đồ thôi. Tất cả mọi người đều dắt thôi, chứ người ta không có đi đâu, không có đi nổi luôn. Tuyết như này, trời bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là 4:30 chiều, gần 5 giờ này mà trên trời nó còn trắng như đục như này, mà ban đêm nay nó còn rơi nhiều lắm. Bão tuyết và dã man. Sáng nay ra sửa soạn xe cộ xong xuôi ấm rồi, nhưng mà thôi quay vào, tại vì thấy nguy hiểm quá, không có dám đi luôn. Rất ít khi mà có tuyết. Lần thứ hai cách đây một lần cũng tuyết rơi, nhưng mà nó không nhiều như này. Mười mấy năm trời ô tô nó cứ bò như này để đi. Hèn gì cái hôm chủ nhật cái ông đấy, ông đến mua hàng, ông bảo như này: tao đi ra siêu thị mày ạ. Họ mua hết trước thì mình thì đâu có để ý là bão tuyết như này đâu. Ai ngờ rằng là bao nhiêu người ta tính tuần này ta không có đi ra ngoài, xe cứ bò như này để đi. Thế bắt buộc thì phải đi thôi, chứ còn không ai đi ra ngoài. Ở trên trời khi nào nó còn trắng đục như này á, bây giờ là 5 giờ chiều, bình thường mùa đông này là tối lắm rồi nhá, mà trên trời nó còn trắng như này nhá. Đó là tuyết đêm nay nó còn rơi nhiều lắm. Giờ chừng hai phương tiện đi, một là ô tô, hai là đi bộ về. Hà Lan là mấy khi mà có tuyết như này hầu như là không có. Thì Hà Lan mình làm thành gạch luôn. Con gái ra gần nó chơi, nó lấy cái hộp nó xây đó, nó bảo mai con ra xây tiếp mẹ. Nước mà họ âm tới 20 mấy độ nhỉ. Bây giờ lần đầu tiên là bây giờ hiện tại là âm 7 độ, ban đêm là âm 12, 13 độ. Một cái Canada này. Canada rồi nó Thụy Điển nó cũng lạnh chứ.
xe nó quay. Đấy, trong cái đường chính mà đi ra cái đường phủ đi ra đường chính á, lái đường chính không có ok nhưng mà đường phủ thế bảo thôi đi bộ cho nó chắc ăn. Cách đây cũng lâu rồi, chắc 10 mấy năm rồi, cũng có lần lạnh, 10 ngày có một lần là âm 13 độ. Nhưng mà không có nhiều đá. Nó không có nhiều tuyết như lần này. Mà lần đấy cũng lạnh, cũng kinh. Đường này lên một đoạn là chạy xa lộ cao tốc ấy, nhưng mà hôm nay người ta chỉ đi chậm chậm như vậy thôi. Mà đây là đường chính là người ta rải muối rồi đó, còn các đường phủ là không có rải muối được. Mà mới có 2 ngày thôi mà Hà Lan đã rải hết 17-18 triệu tấn muối rồi mà không có thua. Mọi người thấy hỏng đường á, đây là ô tô đi nhiều rồi á thì tuyết nó tan. Mà ai cũng đi bò vậy thôi. Đây là những người phải đi làm thì người ta đi thôi, chứ còn nữa là ngày hôm qua ngày hôm nay là người ta báo cô đờ rốt có tuyết, bão tuyết, người ta không có đi ra ngoài đường. Sáng nay mình không có dám lái xe đi luôn. Lần ông đây là ông xã ông đi thì mình đi cùng, chứ còn không có dám lái xe luôn. Vì thiệt đó, đường chính này là nó rải muối rồi nó còn tan như này. Chứ còn trong cái đường phủ mà đi ra cái đường chính tuyết nó dày lắm. Hà Lan rất ít khi có tuyết. Lần này là lần thứ 2 mình thấy, cách đây 10 mấy năm rồi. Và lần trước á, thì nó cũng âm 12-13 độ ban ngày. Và nó chỉ trong vòng tuần là nó hết. Nhưng mà nó không có nhiều tuyết như lần này. Lần này mọi người xem tuyết nó cứ trắng xóa như thế này. Và âm ngày mai 11 gì đó là từ âm tới 12, 13, 14 độ. Nhưng mà lại nhiều tuyết. Đấy, lạnh lắm. Mình ở hôm nay mình mới thấy, mình mới cảm nhận cái lạnh âm 10 mấy độ thì mình mới thông cảm, mới hiểu thương những người mà người ta ở những cái nước Na Uy hay là có những cái nước khác người ta âm tới 20-30 độ mà thậm chí hơn nữa luôn đó. Bên Nga cái gì nó lạnh lắm mọi người ơi, khi nãy đi ra ngoài mà cái tay nó lạnh cong tuyết luôn. Ở trong nhà thì người ta bật lò sưởi nó không có lạnh, nhưng mà đi ra ngoài đường mọi người lạnh lắm. Bình thường xe này đường này chạy 100-120 luôn. Bây giờ cứ bò như thế này. Tàu là coi như người ta nghỉ chạy, người ta không có chạy luôn. Giao thông là coi như không có cái, hầu như không có cái phương tiện gì là cái không có an toàn để người ta đi. Người ta thông báo bà con là nếu như mà cần thiết lắm thì mới đi ra ngoài, còn không á thì ở trong nhà thì nó tốt hơn. Cách đây 10 mấy năm rồi, chắc 13-14 năm một lần âm ban ngày là 12-13 độ, nó cũng lạnh thôi, buốt luôn. Nhưng mà nó không có nhiều tuyết như lần này. Lần này tuyết không rơi kinh hồn. Cái này đi đuôi xe chạy chậm với nhau này, đường giải muối rồi mà đâu ăn thua đâu. Nếu đường chính chỉ còn đường ở trong này